Xin chào cô bác anh chị và các bạn. Hôm nay mình chia sẻ công thức làm bánh mì bằng nồi cơm điện. Chỉ cần cô bác anh chị nhồi bột theo cách này thì mình nướng bằng nồi cơm điện, bánh mì của mình nó rất là ngon luôn. Nó cực kỳ mềm xốp luôn á. Làm bánh này thì mình mất thời gian ủ bột thôi, chứ còn nhồi bột chừng 5 phút là xong rồi. Làm dễ lắm. Ở đây mình có cân 250g bột mì số 13. Bột mì thì mình dùng loại bột mì này. Cô bác anh chị ở Nhật thì mình mua cái bột mì nó có cái hình ổ bánh mì ở bên cái bọc bột thì nè. Bên hông của bịch bột thì người ta có ghi rõ cái hàm lượng protein của bột á. Bột này là bột số 13. Làm bánh mì với cô bác anh chị chọn loại bột mì số 13 á, cái bánh của mình nó ngon lắm. Ở đây mình cân là 250g. Mình có 30g đường và một muỗng cà phê muối. Mình cho vô trong này luôn để mình trộn bột. Gói men này là 6g. Mình chỉ dùng 4g trong cái phần bánh này thôi, cho nên là mình chừa lại một chút xíu. Chừa lại một chút nè. Mình chỉ làm 4g thôi. Mình trộn tất cả cái hỗn hợp khô này lại. Cái men này thì mình không có cần phải kích hoạt, mình trộn vào trong bột luôn à. Tiếp theo thì mình sẽ cho 100ml sữa tươi không đường vô. Mình cho thêm một cái trứng gà. Trứng gà này là loại trứng gà nhỏ thôi. Trứng gà này là 57g, mình tính cả vỏ luôn. Mình trộn tất cả cái hỗn hợp này lại cho nó đều. Như nhà mình có máy thì mình nhồi bằng máy nó sẽ tiện hơn, còn không có thì cô bác anh chị cứ nhồi tay. Nhưng mà nhồi bột nếu như bột của mình nó có nhão mình nhồi bằng tay, mình đeo bao tay vô nó dễ nhồi lắm. Mình nhồi lại cho hết cái bột khô nha. Mình nhồi hết cái bột khô rồi, mình sẽ cho cái bột này ra cái miếng chải để mình dễ nhồi. Cho tí xíu bột khô xuống với cái miếng chải để mình nhồi bột nó đỡ dính hơn. Rồi mình ấn cái bột này ra. Mình có 30g bơ. Bơ này mình để cho nó mềm rồi, mình cho vào trong bột để mình nhồi. Có bơ vô thì cái miếng bột của mình nó hơi nhão một tí xíu mình nhồi hồi thì nó mịn lại. Cô bác anh chị nhồi cái bột này khoảng chừng 5 phút nha. Mình nhồi cho cái bột này nó mịn cũng dễ nhồi lắm. Cô bác anh chị cứ đẩy ra rồi mình kéo lại gì, đẩy ra rồi kéo lại giống như mình giặt đồ vậy đó, cũng dễ nhồi lắm. Bác anh chị nhồi gì nè, mình nhồi khoảng chừng 3 phút thì mình cầm cục bột của mình đập xuống. Cầm cục bột mình đập xuống với bàn gì nè. Mình nhồi vài cái thì mình cầm cục bột lên đó mình đập xuống. Khối bột mình nhồi đã mịn lại gì, mịn cái độ mịn của bột nó hơi bóng gì, không có cần phải kéo cho nó cái màng mỏng đâu nha. Mình chỉ nhồi gì thôi, nhưng mà mình thấy nó rất là mịn luôn á. Cái bột này thì mình làm dễ lắm, nó mau mịn á. Mình cho vào trong cái tô lúc nãy nè. Mình đậy nắp lại, mình ủ cho cái bột này nó nở lên gấp đôi nha. Thời gian mình ủ khoảng chừng 1 tiếng á. Ở đây mình có 5 tép tỏi với lại 3-4 cọng hành. Mình xắt ra từng miếng nhỏ gì. Tỏi thì mình băm nhuyễn. Mình có thêm 30g bơ. Mình sẽ đi làm bơ tỏi nha. Tí xíu mình quét lên trên bánh cho nó thơm. Mình cho cái phần bơ này vào trong nồi để cho bơ nó tan ra. Bơ nó nóng lên thì nó tan ra, mình sẽ cho tỏi vô. Tỏi này thì mình để cho nó thơm thôi, chứ mình không có phi vàng, để cho nó thơm lên thôi. Nó vừa thơm lên gì thì mình sẽ cho hành vô. Mình trộn cho hành này nó vừa héo lại gì thì mình tắt bếp được rồi. Bột của mình bây giờ nó đã nở lên gấp đôi rồi nè. Mình ủ cái này 1 tiếng luôn. Nở lên bự quá chừng luôn á. Mà nó rất là thơm luôn. Thơm mùi men á. Giờ thì mình sẽ lấy cái bột này ra để mình chia bánh luôn. Bột nở lên nhẹ tân luôn. Mình sẽ cho ra cái miếng chải.
mình ấn cái bột này lại, mình ấn cho nó dẹp dẹp ra để mình dễ chia, cho nó ra bớt cái bọt khí ở bên trong của cái bột bột này luôn. Trước tiên thì mình chia ra làm đôi gì để mình coi cái miếng bột của mình nó hơi lớn á, để mình chia bánh cho nó dễ. Mình thấy miếng bột nó nhỏ chứ khi mà mình làm cái bánh ra nó bự lắm. Mình chia ra làm 12 cái bánh. Xong rồi cô bác anh chị xe tròn lại. Mình xe tròn cái miếng bánh này. Mình xe để cho cái miếng bột của nó mịn tròn lại vậy nè. Hôm nay thì mình sẽ nướng cái bánh này bằng nồi cơm điện. Mình chuẩn bị một cái nồi cơm điện. Khi mà mình xe cái bột vô, mình để vào trong nồi cơm điện luôn. Cô bác anh chị cho vào trong nồi cơm điện gì luôn nè. Cứ mình túm nó vô gì nè. Mình xách vào trong nồi cơm điện. Mình làm cho hết cái phần bột này luôn nha. Mình xe tròn lại, mình để hết vào trong nồi cơm gì. Bây giờ thì mình sẽ cho vào trong nồi cơm, mình đậy nắp lại, mình ủ thêm 30 phút nữa nha. Nhưng cô bác anh chị đừng có mở điện. Mình đậy nắp lại rồi mình ủ thôi. Cái này tí xíu nữa nó nở lên phồng dữ lắm luôn. Bánh mì mình để vào trong nồi cơm điện, mình ủ lần 2 đã được 30 phút rồi nè. Trời, nó nở lên gấp đôi luôn. Nó nở quá chừng luôn nè, lên nửa nồi luôn. Tiếp theo thì mình sẽ cho cái phần bơ tỏi này lên. Cho bơ tỏi này lên trên bánh rồi mình đi nướng luôn nha. Mình chan lên trên cái bánh mì gì nè. Cô bác anh chị cứ chan lên cho nó đều. Cái phần bơ tỏi này đó mình làm không có hết, mình làm hơi nhiều á. Cô bác anh chị cứ chan lên gì cho nó thấm đều hết luôn. Cực kỳ thơm luôn á. Ở nhà con mình mê cái bánh này lắm. Bình thường á, thì nó không có ăn tỏi với hành này, nhưng mà làm cái bánh này á, thì nó ăn. Mình cứ chan cho nó nhiều lên gì. Để bơ tỏi nhiều á, tí xíu nữa mình nướng cái nó thấm vô trong cái bánh mì á. Như vậy là xong. Bây giờ thì mình sẽ để vào trong nồi cơm điện nha. Đậy nắp lại. Nồi cơm điện của mình á, nó có cái chế độ nướng bánh mì nè, nướng bánh bông lan. Thì chế độ nướng bánh mì bánh bông lan á, thì mình nướng là 43 phút. Nhưng mà cái nồi này mình không có làm nóng trước á. Bây giờ mình nướng 43 phút trước. Tí xíu nữa mình bấm thêm 5 phút nữa nha. Thì cái bánh mì này á, thì mình sẽ nướng là 48 phút. Từ 45 tới 48 phút á. Giờ thì mình sẽ mở nút lên. Như cái nồi cơm điện nhà cô bác anh chị không có cái chức năng nướng bánh mì á, thì cô bác anh chị cứ canh giờ, bác anh chị cứ canh thời gian. Nếu như nồi nhà mình nó 40 phút á, thì mình nướng thêm là 5 phút tới 8 phút nữa. Mình canh thời gian để mình bấm lại lần 2 á. Bây giờ thì mình bấm lại lần 2 thêm 4 phút nữa nè. Bấm thêm 4 phút nữa thì cái bánh của mình sẽ chín nha. Tổng cộng là mình nướng là 47 phút. Bánh mình đã nướng xong rồi. Bây giờ thì mình cứ để trong nồi thêm 2 phút nữa thì mình hãy dỡ nắp nồi ra nha. Bây giờ thì mình sẽ dỡ nắp cà cơm ra. Wow, trời ơi, cái bánh của mình nó đẹp coi nè. Nó nở lên quá chừng luôn. Ôi, thích quá chừng thích luôn á coi nè. Nó rất là xốp luôn á. Bây giờ thì mình sẽ lấy cái bánh ra khỏi nồi luôn nha. Thơm quá chừng thơm rồi. Trời ơi, cái bánh thấy mê quá chừng luôn á coi nè. Nếu như cái nồi cơm bình thường á, thì ở trên mặt bánh này á, nó sẽ màu trắng chứ nó không có được vàng gì. Cái nồi cơm của mình á, ở bên trên á, mình nhìn thấy nó khác hơn cái nồi bình thường. Nó có cái cục tròn tròn gì nè, giống như là để cho nó độ nóng của cái hơi nồi cơm hay sao á. Nhìn ngon quá chừng luôn á. Để mình lấy ra luôn.
Cái nồi này á, thuộc dạng giống như là chống dính luôn á, cho nên nó là cái bánh của mình nó không có bị dính cái nồi đâu. Đừng bể nha. Coi nè, cái nào ở bên dưới nè, để mình lật bên dưới để cho cô bác anh chị xem nè, ở bên dưới nó vàng đều hết trơn luôn. Ngon quá. Nó còn nóng nè, cho nên mình lấy cái bơ còn lại mình quét lên trên mặt bánh để cho cái bánh của mình nó thơm với nó bóng á. Bánh này cô bác anh chị ăn không hết á, mình để qua ngày hôm sau bánh vẫn mềm á, chứ nó không có bị cứng, không bị khô gì hết trơn á. Thường thường á, thì sáng mình muốn ăn bánh mì á, thì chắc tối á, mình hay có nướng trong nồi cơm điện gì nè, để sáng cái mình đem đi sấy lại mình ăn. Mình không sấy thì mình cứ để nguyên trong nồi cơm điện, mình để cái nút hâm á, cái bánh nó vẫn nóng bình thường luôn á, nó vẫn nóng vẫn ngon lắm. Thấy mê quá. Cái bánh nó cực kỳ xốp luôn rồi nè. Nó rất là ngon luôn á. Bây giờ thì mình xin chào tạm biệt, hẹn cô bác anh chị và các bạn lại video tiếp theo. Cảm ơn cô bác anh chị và các bạn đã xem video của mình. Xin chào và hẹn gặp lại video kỳ tới.